một ngày cha tôi lìa bỏ cuộc đời. Cha ơi, một ngày mất cha, con bơ vơ biết đi về đâu. Con gục đầu chỉ thấy đêm đen, con gục đầu chỉ thấy đêm đen. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, sao bỏ con? Bỗng một ngày trong căn nhà trống vắng, bỗng một ngày cha tôi lìa căn nhà này. Cha đi vào lòng đất sâu, con ngậm ngùi khóc cha nhìn cha. Con ngậm ngùi nhìn bóng cha đi, đôi giọng lệ tuôn mãi không ngơi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha sâu mặt người. Cha ơi, giọt lệ ướt mi, con ngồi nhìn lá rơi mùa thu. Con chẳng còn những tiếng ru xưa, nay chỉ còn vành trắng khăn ta. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi, cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha thật rồi, cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi, cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi, cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ thank you.
lang thang, mình tôi bước âm thầm. Đường về hôm nay đã vắng bóng cha, nhớ mãi dáng người cha yêu xưa. Cha yêu ơi mình còn trong mưa, giờ này ngồi đây lòng thương nhớ cha đã ngàn xa. Kỷ niệm thơ ngây ngày xưa quá êm đềm, ngọt ngào trong tim năm tháng khó quên. Đến phút cuối cầm tay cha yêu, cha mong bao con phải thương yêu nhau. Lòng này nguyện ghi lời khuyên của cha suốt cuộc đời. Cha yêu ơi con nhớ không quên ngày đó, khi con thơ khôn lớn bên cha từng ngày. Giờ còn đâu nữa những ngày thơ ấu, cuộc đời ai biết đâu ngày mai. Cha yêu ơi năm tháng bao la tình cha, đôi tay ôm ấp con thơ vào lòng. Người là ánh sáng dõi đường con bước, cha ơi mãi không quên tình cha. Ngày xưa quá êm đềm, ngọt ngào trong tim năm tháng khó quên. Đến phút cuối cầm tay cha yêu, mong bao con phải thương yêu nhau. Lời người con xin nguyện luôn khắc sâu suốt cuộc đời. Cha yêu ơi con nhớ không quên ngày đó, khi con thơ khôn lớn bên cha từng ngày. Giờ còn đâu nữa những ngày thơ ấu, cuộc đời ai biết đâu ngày mai. Cha yêu ơi năm tháng bao la tình cha, tay ôm ấp con thơ vào lòng. Người là ánh sáng dõi đường con bước, cha ơi mãi không quên tình cha. Cha yêu ơi mãi không quên tình. Con đến lớp
là học lễ, hậu là học văn. Ngồi suốt đêm thâu những lần cùng ốm cùng đau, thương mẹ thương con nhân nghĩa là lẽ sống đời cha. Cha là vầng thái dương rọi cho con bước đường tương lai, cha là ngọn núi cao che bao vùng sương gió đời con, cha người thầy dắt con dạy cho con tấm lòng nhân ái, cha là một tấm gương trong sáng dù năm tháng tàn phai, theo ngày tháng trôi lưng cha còng mắt kém tay run, cha còng trên lưng bao nhọc nhằn mưa nắng cuộc đời. Năm tháng dài nuôi nâng đời con, tự ngã tổ văn chủ định đồ hiền phúc vô cơ
điện chi lễ cầu siêu bao đất công ơn sanh thành dường dục đồ linh sự. Chia vị quyến nghe đinh thị nhúc trương thanh tượng tượng từ tôn ông tế nội ngồi sanh nhân chúng đàn. Chi nhược bại ca hương vòng đài giả thế thôn cố hương linh nà vẫn trao nguyên màn sanh nữ ấp hời vàng cô ngày mùng bày tháng hai năm quý mạo thượng thờ 89 tuổi một vị tàn hồn chi linh nguyện dân đạo sư A Di Đà Phật pháp con tiếp nghe đồ lễ ba lại Đạo Hiến Mỹ
đào bí kỷ hương linh. Nguyện hương linh đương thừa Phật Pháp vì siêu thắng con lại kinh văn giải thoát. Từ lâm tịnh thiền chi thắng thiền trường thiền hòa chi niệm phúc. Ngự lương nhân kỳ cầu siêu độ kiếp tất cần cù sở văn hòa nam bảy bạch. Nam mô Tây Phương Giáo Chủ Tiếp Dẫn Đạo Sư A Di Đà Phật Liên Tòa Tát Đại Chứng Minh. Đại Chứng Minh Cúng Phùng Thổ Pháp Liên Quy Thiên Tạng Đại Thiên Niên Nhị Nguyệt Sơ Cửu Nhân Gia Đệ Tử Chúng Đang Tâm Thành Hòa Nam Đức thượng thọ bát thập cửu tế cần là con tội tư tâm khởi đề tâm xa tâm thượng tâm đồ bồ đề bồ đề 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 Oh.
cung thừa hiệp mão đinh thì chúc nội tôn trương thanh trương an nhiên trương anh ngọc ngồi con lê tiệm trung lê tiệm hay vương minh trung đào yên gia nam tự tự tôn hôn thế nội ngồi đại tiêu chúng con tim đồ tim triệu thống niệm cùng vì tăng cổ lương linh cố vô cố thân phụ trương văn châu thượng linh nguyên mạng danh pháp nga kinh thọ tài hương mà thực đức vọng tăng tam diệt danh hương tam tăng triều thịnh nam mô nhất tâm tam cố hương linh cố vô cố tam phụ trương văn châu hương linh nguyên hoàng hương linh thọ thực hương linh thọ thực hương linh thọ thực vãng bay vương nam mô Phật liền thọ ký nhất thừa cầu xin chư Phật tiến cầu siêu tịch điền thiên cúng hương linh dị tật tìm vị hiệu quyến kiên thành đảnh lễ hương linh na nhĩ hoa giải viên vần hà ngô mấy con được bắt đầu và kính thưa các cấp chính quyền sở tại, kính thưa hội đồng gia tộc, các tôn giáo hữu quyến cùng tất cả bà con đông xuôi gia bạn bè thân hữu xa gần để chúng điếu mà tiễn đưa đến cửu của cổ ông về với chúng vĩnh hằng âm giấc ngàn thu. Kính thưa quý vị, kính tiễn cụ về với tổ tiên nhập buồn vắng vần cả phố phường. Thương ai áo chế đưa thân phụ sắp cháu khăn tăng biệt ông hiền cùng với tập họ ai ai cũng không với niềm cảm xúc bạn bè khắp cả nỗi niềm riêng về việc trầm hương xuống nguyện cầu hồn siêu thoát cực lạc non bằng chúc cùng giấc nghỉ yên. Kính thưa quý vị, trước khi hành lễ bái quan cho phép được thay mặt toàn thể anh em trong đội trợ con dịch vụ mai táng Long Thành băng diệu sự chân cổ của làng và họ tộc xin chân thành mạo muội gửi đến toàn thể tâm giao hữu viên lời chia buồn.
thành kính mời ban dự sự chính cổ cử linh hai hồi chính cổ để nhân tâm. Trời năm xanh tuấn kiệt lính kiều, anh mở giờ mấy đứa. Dạ kính thưa hội đồng giả tộc, thử tan gia hiếu quyên kinh viên hương hồn người đã khuất. Mình nắm ấy cuối cùng rồi mình không cưới
xuân mượn nên tâm nhớ cộng ba bắt cần con một tấm lòng thành một bầu tấm sự buồn tôi cánh dặn lên mình hai lại để tròn cao thế phẫu nguyện mình ơi hai lại Hồng quang tiên tổ
bài và cách thức. Dạ, chúng tôi xin trân trọng kính mời một vị đại diện gia đình có đôi lời cảm tạ với tất cả anh em trong đời trường phái. Đây chú. Linh của cậu ông Trương Văn Châu, anh chú gia đình muốn quý và cùng tất cả bà con cô bác của chúng ta có mặt trong trang trường tối hôm nay. Và thưa quý vị, một năm bắt đầu từ mùa xuân, nhưng không biết bao nhiêu mùa xuân đến, mùa xuân đi. Ai đi xa, ai chồng là cha, là ông nội, ông ngoại, là anh, là em, là chú, là bác, là cậu, đại diện biệt người về với cõi hằng, âm chất làng thu. Một lần nữa, tôi xin thay mặt cho toàn thể anh em trong đội trời to, dịch vụ mái tóc Long Thành, ban dự sự chung cổ của làng và họ tộc, xin chân thành mạo muội gửi đến toàn thể tân dân hướng tiếng một lần nữa là lời chia buồn sâu sắc nhất. Kính thưa quý vị, không có một cuộc phân ly chia biệt nào sinh ngày sẽ đi vĩnh viễn, nhưng phải cho chuyến đi này của cụ ông Trương Văn Châu là vĩnh viễn không bao giờ trở lại. Mà chúng ta muốn gặp lại ông thì cũng ở một vùng miền nào đó là bên kia bờ thế giới vô hình nếu có thể. Và trước khi rời khỏi tăng trường đêm nay, chúng tôi không quên kính chúc tất cả bà con cô bác, quý thân xuân gia, bạn bè thân hữu xa gần đồng nghiệp đối tác, bà con lâm lý sáng diện để đến phúc điếu chân hương tưởng niệm tiễn biệt. Chúng ta có sự đồng hành đồng cảm cùng nhau gặp nước mắt sẻ chia bước đi nỗi đau mất mắt của gia đình tại chỗ để tiễn biệt ông Châu chúng một phần bình an không thái. Thành kính phân lưu cùng gia quyến bốn đội nơi gia đạo đã có lòng hiếu thảo để cùng lấy nghi tiên nhân thù lâm tổn nhất bà bên trong thi tân cha hiếu chủ, còn bên ngoài có bà quan trâm họ vẫy thời anh em chúng ta công nhạo bái lần đa nhiên dìa bãi con nơi đất hoàng mạng anh em gái nghỉ sang bài đây văn tập đúng giờ thay thế kiến sàng thập tích nhân lên cỡ di quan nhập mộ đa nhiên dạ bài tất cả các anh tập đi. Tình cha ấm áp như vầng thái dương, ngọt ngào như dòng nước trôi đầu nguồn. Suốt đời vì con gian nan, ân tình đậm sâu bao nhiêu. Cha hỡi cha già dấu yêu, và con nhớ mãi những ngày tháng qua, kỷ niệm năm nào có phai trong lòng. Nhớ hoài tuổi thơ bên cha,
gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn khôn. Tam gia hiếu khuyến cấp tiểu bằng tiền khởi chính cổ. Yeah.
hiểu ôn phán thấy vòng phán thấy anh rằng bình an nội tôn trương thanh tuân phán thầy ngã trương thanh phụ nguyện thầy huyền trang trương nội tôn lê tinh trung lê tinh nhị vương minh trung minh mê đàn tịch nhược tâm hương căn dị hương hoa trái và từ tây phương thủ trì liên qua phong ngọc hào quang tiết độ tình cùng tình nam mô đại từ đại bi tâm thanh cứu khổ nạn linh cảm ơn quan thế âm bồ tát từ ngũ đại sơn thủ trì dương liệu nam mô minh giáo chủ quan nguyện độ sanh địa ngục vị không hạn đây chẳng cần thank you.
dọi suốt trăm năm một cõi đi về. Lời nào của cây, lời nào cỏ lạ, một chiều ngồi say, một đời thật nhẹ. Ngày qua vừa tan mùa xuân rồi tan mùa hạ, một ngày đầu thu nghe chân ngựa về chốn xa. Mây che trên đầu và nắng trên vai, đôi chân ta đi sông còn ở lại. Con tình yêu thương vô tình chợt gọi, lại thấy trong ta hiện bóng con người. Chạy vòng quanh một vòng tiêu tụy, một bờ cỏ non, một bờ mộng mị. Ngày xưa từng lời tà dương là lời mộ địa, từng lời bể sông nghe ra từ độ suối khe. Trong khi ta về lại nhớ gió hoang vu thổi buốt xuân thì, ngọn gió hoang vu thổi buốt xuân thì. cha ấm áp phù biển cho
con lẻ sống giữa miền trần gian. Vĩnh biệt nghìn thuối, vĩnh biệt nuốt nghẹn lệ trao phú tiên đưa. Trước bàn thờ khói hương lan tỏa, chiếc khăn ta gọi đàn về kêu náo buồn buồn tan cõi lòng. Con xin chắp tay lạy cha. Mặt trời soi một kiếp dòng chơi, hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như vôi, lá úa trên cao rung đầy, cho trăm năm vào chết một ngày. Mặt trời nào soi sáng tim tôi,
xin úp mặt bùi ngùi. Từng ngày qua mỏi ngóng tin vui, cùng rừng nào lá xác sơ cây. Từ vực sâu nghe lời mời đã dậy, ôi cát bụi phần này vết mực nào xóa bỏ không hay. Mặt trời soi một kiếp dòng chơi, hạt bụi nào hóa kiếp thân tôi, để một mai tôi về làm cát bụi. Ôi cát bụi mệt nhoài, tiếng động nào gõ nhịp khôn nguôi. Bao nhiêu năm làm kiếp con người, chợt một chiều tóc trắng như